để làm sao chúng ta giữ được nó trong xuyên suốt cái quá trình điều trị cũng là một cái vấn đề với kỹ thuật dây thẳng. So the purpose of the course is to give you tricks to avoid using too many ties. It doesn't mean like macro implants are bad. Chính vì thế mà là một trong những cái mục tiêu của khóa học này là tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn những cái kinh nghiệm để làm sao mà chúng ta tránh khỏi cái vấn đề gặp phải với cái dây thẳng khi mà. What I'm saying is, if you use correct mechanics, you can reduce the number needed dramatically. Chính vì thế mà thầy sẽ hướng dẫn cho chúng ta cái cách là chúng ta kiểm soát được cái chiều dọc trong cái quá trình điều trị. Okay, so deep bites. Why do we have such an important? Cái đầu tiên là nói về khớp cắn sâu. So we look at the etiology in the course. It could be skeletal, which is very difficult to work with, or it could be dental alveolar when the curves B or the teeth are over-erupted or under-erupted. Thì cái vấn đề đầu tiên đó là cái bệnh căn của cái deep bite. Thì cái deep bite có nhiều nguyên nhân, nó có thể nguyên nhân có nguồn gốc từ xương, thì có thể nguồn gốc từ răng và xương của răng, ví dụ như là do là răng mọc nó thòng dài hay là răng nó chưa mọc hết. So before you decide on anything again, this has nothing to do with progress record. It has to do with initial records. You have to determine the etiology of the deep bite, because the etiology of the deep bite will decide on what you will be applying as a mechanic. Và chúng ta nhớ là khi mà chúng ta xác định cái nguyên nhân của cái khớp cắn sâu này là chúng ta phải sử dụng cái dữ liệu từ lúc mà khi mà bệnh nhân mới đến, có nghĩa là phải sử dụng những dữ liệu trước khi điều trị, chứ không phải đang trong cái quá trình điều trị. Và chúng ta phải tìm ra được cái nguyên nhân của khớp cắn sâu, bởi vì là nó sẽ giúp cho chúng ta sẽ tìm ra và sẽ sử dụng cái cơ chế để điều trị cho nó phù hợp nhất. So basically, the main etiologies are very simple. It's either over extrusion or over eruption of the upper or lower incisor or a combination, or under eruption of the molars, either upper or lower, usually lower. And obviously, depending on the etiology, you will need special mechanics to change the bite. Như vậy là khi có gặp cái khớp cắn sâu này thì chúng ta phải xem là nó là do cái mọc răng quá mức của cái răng cửa trên, răng cửa dưới, hay là do cái kém mọc của cái răng hàm trên và răng hàm dưới. Chúng ta phải phân định để từ đó chúng ta có một cái cơ chế điều trị nó phù hợp. So something very important that I see that all the time is if you have a deep bite, you cannot move the teeth efficiently. Và có một cái mà tôi vẫn nhắc với lại mọi người rất nhiều lần, đó là nếu trong trường hợp mà chúng ta có cái khớp cắn sâu thì chúng ta không thể dịch chuyển răng có hiệu quả được. So basically, as we said, you correct the overbite before the overjet. Và tiếp nữa đó là chúng ta phải chỉnh cái khớp cắn trùng trước khi chúng ta chỉnh cái tương quan của cắn chìa. And in your progress record, pay special attention, because many times people will try to close spaces and nothing is happening and they put more force, but really the real reason is the overbite isn't corrected. Tại vì sao? Bởi vì trong rất là nhiều những trường hợp mà khi chúng ta nhổ răng và chúng ta đã có khớp cắn sâu, khi mà chúng ta cứ cố gắng kéo khoảng thì chúng ta thấy là răng nó không thể nào di ra xa được. Và nếu như trong những trường hợp này mà chúng ta lại thấy rằng nó không dịch chuyển, xong rồi chúng ta lại tăng lực thì đấy lại là một cái hại cho bệnh nhân. Chính vì thế mà bao giờ chúng ta nhớ là chúng ta phải chỉnh cái tương quan cái chiều dọc trước. And the occlusion is a very good anchor. So if you have a deep overbite and you start putting a lot of force on the front teeth, they will not move, they will tip until they touch these and then they will drive the molars forward. Bởi vì làm sao? Bởi vì là cái deep bite là một cái nham chặn rất là tốt. Chính vì thế mà khi mà chúng ta mà có cái khớp cắn sâu như này mà chúng ta lại vẫn tiếp tục dùng cái chôn để chúng ta đóng khoảng thì lập tức là các cái răng trước nó sẽ làm cái chốt chặn để kéo các cái răng sau ra phía trước. So teeth don't move if they have no space. It's that simple. Và một cái điều nữa đó là răng không thể dịch chuyển nếu như không có khoảng cách. One of the good ways to correct deep overbite in class 2, you can see here that there is and again, you will have to look at the patient's face, but you have to take my word for it. You see, the occlusal table is pretty good here. Then it's starting to go. This one, the teeth are over-erupted. This guy is over-erupted. So you have this step right here, and you have the same on the lower. Ví dụ như ở trường hợp này chúng ta có khớp cắn sâu này là do nguyên nhân là các cái răng cửa trên và răng cửa dưới nó mọc dài quá mức. Thì ở đây là giữa các răng phía trước và răng phía sau là nó có hai cái mặt khoảng cắn nó khác nhau. And there is a class 2 occlusion here.
khớp cắn loại 2 ở đây. So, a very simple mechanics that people are using. This is the simplest of the intrusion arches. We can do more if you want. There are more complicated ones, but this is a very simple system. Thì ở đây là một cái hệ thống lực rất là đơn giản để chúng ta làm lún các cái răng cửa. Again, we can practice this week doing other ones that will work very well. Thì trong tuần này thì chúng ta sẽ thực hành như thế này. What you need to do is, in the vertical plane, you don't really want these premolars to move right now. So if you don't want them to move, don't move them. Các cái răng ở phía sau bởi vì nó nằm ở cái vị trí đúng rồi. Nếu như chúng ta mà không muốn là dịch chuyển nó thì nếu mà chúng ta mà không muốn nó dịch chuyển thì chúng ta đừng có dịch chuyển nó. But you want to move these teeth up, okay? Cái chúng ta chỉ muốn đó là chúng ta làm lún các cái răng cửa. So what will be the effect of these mechanics right here? What is the effect? Vậy thì chúng ta xem là cái có những cái effect nào nó xảy ra khi mà chúng ta dùng cái hệ thống lực như thế này. It is, and you have to ask it every time. I want you to think about that. This is the goal of my course. It's not to slap brackets and wires. Every time you do something. Và cái mục tiêu của tôi trong khóa học này đó là khi mà chúng ta nhìn này là chúng ta phải vẽ ra được là có những cái dịch chuyển nào nó sẽ xảy ra. Every time, let's for discussion's sake that it's a pure vertical force. It's not really true, but it's almost. Thì có những người khi mà nhìn như thế này thì thấy rằng là sẽ có cái đánh lún răng tuyệt đối. Nhưng mà nó cũng không phải luôn luôn là như vậy. So every time you do something, I want you to think. You know, it's I was asking discussion with Dr. K. That's the introduction. It's called force-driven orthodontics instead of shape-driven orthodontics. If you have time, we'll spend time. Otherwise, I'll do it module 5. Yes. That's Dr. Nelson's force. You know what I'm talking about? Force-driven or shape-driven? Yeah. Thế thì thầy đưa ra hai cái khái niệm bởi vì là có rất nhiều người là sẽ nhầm lẫn, một cái là force-driven orthodontic và một cái là shape-driven orthodontic. Shape-driven orthodontic đó chính là cái thời của cái thời xưa là khi dùng cái dây thẳng ấy thì là cái dây nó cứ bật lại, tức là nó đạt hồi trở lại cái hình dạng ban đầu thì là nó sẽ mang răng nó đi. Còn cái force-driven orthodontic đó là chúng ta phải dựa vào cái lực chúng ta cần là bao nhiêu để chúng ta dịch chuyển cái răng. Thì với cái quan điểm của chúng ta ở lớp học này phải là force-driven orthodontic chứ không phải là shape-driven orthodontic. Shape-driven is mainly straight wire. You deform the wire and you reshape the arch. It's not bad. It's shape-driven. You have very little control in what you do. Yeah. Thì thầy nói là với cái kỹ thuật dây thẳng thì nó cũng không phải là tệ, nó cũng tốt nhưng mà chúng ta phải biết kiểm soát nó. The pure shape-driven, because you always, but the force-driven is this one. I need a force to intrude those teeth, right? So I'm not going to put wires over. I just want a force that will give me this. Okay? I want to intrude. Okay? So what do I get as a result with this? Như vậy thì nếu như trong trường hợp mà tôi có cái cung dây đánh lún như thế này thì tôi sẽ đạt được cái gì khi mà có cái hệ thống lực như thế này? Có nghĩa những cái gì xảy ra khi mà có cái hệ thống này? Are they going up? Are they going up? Yes. So the first question you ask yourself, I'm doing this, yeah, that's cool. So this is what I want. I'm pushing on this wire, I'm doing this way, I'm getting this force. But then you ask yourself, the next question is there any other force that I'm applying? And the answer is, in this case, yes, there is. Because I am actually ligating here, and I just noticed it was a brain fade, a stupid movement. I'll tell you how I should have done it, but let's analyze. I was maybe half drunk that day or something, whatever. It still worked in the end. But then, are you at the center resistance or not? Như vậy thì khi mà có một cái lực đơn ở như này thì chắc chắn là chúng ta sẽ có một cái lực ép thôi, bởi vì tôi chỉ buộc có một cái điểm ở tại phía trước. Thế nhưng bây giờ nếu mà khi lực này giờ chúng ta không nhận ra là vậy thì cái trung tâm cản nó nằm ở đâu? So what's going to happen here? The center resistance is somewhere in there because you have 4 teeth, and as soon as you tie teeth together, there is only one center resistance for the whole system. Thì chúng ta thấy là khi mà tôi cứ giả sử như giờ là chúng ta buộc cả 4 răng này lại vào nhau, thì lúc này là cái trung tâm cản này nó sẽ nằm ở cái vị trí mà thầy vẽ. So what do you get? Chính vì thế mà chúng ta sẽ có cái gì ạ? Moment. This is good. Yeah, I like it. Như vậy thì chúng ta thấy là cái lực ép mà cái lực mà làm lún thì là tốt không? Thì là tất nhiên. Is it good or bad? Vì đấy là cái chúng ta muốn, nhưng mà còn cái mà cái moment kia thì tốt hay là xấu ạ? Bad. I don't know. That's exactly it. So
if Đấy thì là that's cái why test hay là bút ấy thì là nó phải phụ thuộc vào từng trường hợp một. That's why I got mad at the Brits in the back row here, because now they say in orthodontics we don't need steps anymore, because they have this uncanny ability to see roots through bone or something. Yeah. My opinion is, on a case like this, I would look at the 1-2NA and 1-2SN and decide how much angulation I want. So what you can do, let's assume that you don't want the moment. So what do you do? Bây giờ tôi cứ giả sử là cái trường hợp này chúng ta không muốn mô men, vậy thì chúng ta sẽ làm cái gì? What do you do? Because that's something you have to understand. Just don't take what I showed slides and say he knows everything. No, I made an error on this one. I just noticed it after 10 years. Then it took me 10 years and I just noticed the error today. Như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ phải suy nghĩ xem nếu trong trường chúng ta không có mô men có, vậy thì chúng ta sẽ phải làm như thế nào? Let's assume I want to reduce the moment here. What do I need to do? Khi mà chúng ta không muốn có mô men hoặc là chúng ta muốn giảm cái mô men đấy thì chúng ta làm thế nào? Two things I can do. Change the form of application. So what do you do? First thing you do is what? Remove. Reduce the force. Reduce the moment. Okay? But then you don't have the intrusion, maybe. That enough. Or, what else do you do? Như vậy thì là chúng ta sẽ làm gì? Cái thứ nhất là chúng ta làm giảm lực. You reduce the distance. Cái thứ hai là chúng ta sẽ làm giảm cái khoảng cách. So instead of tying here, you tie Cho nên là here. chúng ta thay vì chúng ta buộc ở giữa thì chúng ta buộc ở chỗ giữa răng 1 và răng 2. And all of a sudden, you tie here and on the other side, it goes to the side of resistance, you don't have much Và tipping khi mà anymore. buộc ở phía xa này thì nó sẽ đi qua trong lực cảm, và như vậy thì chúng ta sẽ không lo là có cái mô men xảy ra. So just the difference between ligation points makes a huge difference in what's going to happen to the dentation. Như vậy thì chúng ta thấy là chỉ có cái buộc dây ở các cái điểm khác nhau thôi, nhưng mà nó sẽ cho chúng ta một cái kết quả nó hoàn toàn khác. Even better, and I'm going to bug you with this because now that you're good at bending wire, here you are, now you have to know how to use the wire to your advantage 100%. So then what you can do also, in a case like this, if there was not, but if there was a cant of the occlusal blade, like so, what could you do? Nếu trong trường hợp mà chúng ta lại có cái mặt phẳng cắm để chéo như là cái điểm có thể vẽ, vậy thì chúng ta sẽ làm thế nào? You want to intrude and you want this. So what do you do? Chúng ta muốn là đánh lún này, và chúng ta muốn đồng thời là chúng ta muốn làm xoay cái mặt phẳng cắm. Vậy thì chúng ta sẽ làm cái gì? So, what do you do? Just for a little while, you're eyeing it as close as possible here. So you have a big distance. And you make a big movement like this. And Như vậy thì chúng ta chỉ cần là chúng ta chuyển cái vị trí buộc từ một điểm ở phía giữa hai răng 1 sang cái vị trí là giữa răng 1 và răng 2 ở phía bên phải. So you do progress record, then you look in your mind, oh, this is like this, and you check. As soon as this is correct, and you change the ligation point depending where you are. Chúng ta nhớ là khi mà chúng ta nhìn vào cái dữ liệu của bệnh nhân từ ban đầu ấy, và chúng ta trong đầu của chúng ta và chúng ta đã đưa ra được cái kế hoạch dịch chuyển răng, thì lúc này chúng ta chỉ cần thay đổi cái điểm tác động lực. Is that going to be as successful if this wire is a 1622 steel or an 014 nitride? Is that going to make a difference? Thế thì thầy nghe cũng có nói là vậy thì có sự khác nhau nếu như mà cái dây phân đoạn ở phía trước là cái dây nitrile nhỏ, với lại nếu mà chúng ta đặt cái dây SF1622 chẳng là cái dây nó cứng hơn, thì có sự khác nhau không? Thì bác sĩ Jean-Marc thì nói là nó không có sự khác nhau. I don't know. Ideally we want this to be a split. Yeah, normally you should have a stiff wire here. Exactly. But I'm not sure if it makes a big difference. Thế thì về mặt gọi là lý thuyết mà nói thì cái dây cứng thì nó sẽ tốt hơn, thế nhưng mà thầy Jean-Marc thì cũng nói là thầy cũng không chắc lắm là có tốt hơn hay không. Tại vì sao một cái gọi là một cái mà ai cũng dễ hiểu, đó là với lại cái dây mà cứng hơn thì nó sẽ kiểm soát được cái tip, tức là nó kiểm soát được cái tình nghiêng răng nó nhiều hơn. Còn nếu như mà với lại cái dây mà nó mềm như thế kia, khi chúng ta buộc có thể là nó bị biến dạng cái dây. So now that you are super smart people, tell me if you want it to be even more fancy, how you would do it. Thậm chí là có một bác sĩ rất là giỏi, thì người ta đã đưa cho tôi một cái cách. What's another system? What's another system that would give you probably even better result, better control? Yeah. Và sẽ có một cái cách này, nó sẽ cho chúng ta kiểm soát
được cái tốt hơn và cho cái kết quả đẹp hơn. Because Dr. Kess did a few cases in his career, he will tell you probably that resolving cancer of the occlusal plane with straight wire doesn't work. Yeah. It doesn't work. It doesn't work. Với lại cái dây thẳng thì So, các bạn nên nhớ rằng không let's bao giờ assume again, có- just for fun, because that's, oh sorry. Let's assume again you have a significant camp this time. Chúng ta cứ giả sử là trường hợp này chúng ta có một cái khớp cắn chéo cực kỳ là Oh, nặng, that's too much. tức là nó bị cái ken và phản cắn cực kỳ nặng. Something like this. Okay? And you want to resolve it. And you have, so what do you need to resolve? Vậy bây giờ chúng ta muốn chỉ You want cái gì? to Và always, bây giờ chúng ta muốn là có kết quả như thế nào? one, you want to open the right, Một là chúng ta sẽ phải mở khớp. and you want to resolve, sorry, I learned to write English one day, resolve the cant. Okay? Và thứ What hai can là you chúng do? ta phải xử lý cái phản cắn chéo. What can you do to, with a minimal amount of problems? You could even argue on the tat somewhere, but let's assume you don't want a tat there. So what can you do? What do you need? What's the force system you do? You need a force system that's going to give you this, okay? Như vậy thứ nhất là chúng ta cần phải có một cái lực And what else do you need? đánh lún. Thứ hai là chúng ta cần phải có cái moment. You need this. Chúng ta phải có cái moment. Is that good? Understand resistance is what you need. You need a simple force, and you need a. You want me to change the color, maybe? Yeah, a good blue. So how can you do that? Như vậy thì làm sao chúng ta có thể làm được? One way, very easy, Một cái cách rất là dễ, and it almost looks like a straight wire system when you do it well, is to make a little loop right here, đó là khi mà chúng ta nhìn thì chúng ta cứ tưởng tượng như là nó là một cái sợi dây thẳng. and you have a double tube here, not a single Nó one. có cái loop, tức là cái đoạn dây nó có hai cái loop ở hai đầu. Và ở cái phía sau ấy thì chúng ta thấy là cái ống đôi. Okay? And this guy gives you F1, Đấy, thì khi chúng ta kéo xuống thì chỗ này nó sẽ có một lực là and this F1. guy gives you F2. Và phía bên này nó sẽ là F2, rất hiệu quả. And F1 is larger than F2. Và cái F1 tức là cái lực thứ nhất, lực F như F1 lớn hơn lực F2. So what's going to happen? Cái gì nó sẽ xảy ra, chuyện gì nó sẽ xảy ra. The F1 is bigger, it will give you, that's activation force, so deactivation goes up. It will give you F, and the resultant F2 gives you what? The couple. Yes. So that's the idea. So Như vậy thì that's, chúng ta thấy rằng là cái F1 và cái F2 ấy, thì là do là nó là ngược chiều nhau cho nên là nó sẽ tạo ra một cái couple và nó làm cho cái mặt phẳng cắn này nó xoay rất là so hiệu quả. basically this looks like a straight wire, except it's cut in 3 parts. And it works super well, trust me. You can turn anything. Như vậy thì chúng ta thấy là cái dây phân đoạn ở trong trường hợp này thì là nó tốt hơn rất nhiều so với lại cái dây thẳng. Okay? Everybody get that? Chúng ta hiểu hết không ạ? Is there going to be any difference if we look at this simple system that we're using here? Is there going to be any difference if we cinch back the intrusion arch or not? Yeah. That will be. So that's Có một cái vấn đề mà bác sĩ Nente nói là khi mà hỏi bên chúng ta là khi mà chúng ta đặt cái khung đánh lún như thế này thì chúng ta có phải bẻ cái dây, bẻ cái đầu dây ở phía xa hay không? So, we understand the question? If you cinch back let's forget this system now, let's go back to this one. If you cinch back this, you lock the wire so the teeth cannot procline. Yeah. But what happens, they will anyways, because the force now is not here anymore, it's there, and the ball is going to come forward. There is no free line, there is no free direction. Yes. Okay? Như vậy thì có vấn đề là nếu như trong trường hợp mà chúng ta chúng ta bẻ cái dây ở phía sau thì nó sẽ làm cho cái răng cửa nó không bị ngả ra phía trước. Nhưng ngược lại thì nó sẽ làm cho cái răng 6 này nó sẽ bị di sang phía gần. Cho nên thầy nói là không có cái gì là miễn phí hết cả. Because that's the explanation. So having a look is Nó có dây đánh lún, nó có gì đây? Cái dây là Nên là hai cái đoạn thì có dây Chứ cái lực đấy là lực đánh lún đấy. rồi còn cái kia là hai cái lực phụ
Maybe you come back again a slide that you adjust the opposing can. Here. Con sẽ đánh núi của gì này? Kia cái dây kia là cái F1 inches. Ý anh nói là cái dây F1 thì nó còn không gì? Không chứ, cái dây đấy thì nó không còn chứ. Cái dây đấy nó buộc luôn vào mắc cài đúng không ạ? Dây á? Dây á? Thì có mỗi 2 đoạn dây thôi. 3 đoạn dây tất cả đấy. Yes, you can. Yeah. No. If we use this, Use this? No. If we use this force, this second arch, Yeah. we don't need to use anymore. No, you don't. Sorry. No. You don't need. No. That was just a different system. It's not on top of it. It's one of the other. Dây ở phía sau là đánh lún luôn rồi. Cái kia là dây đánh lún rồi. Cái dây đoạn ở phía sau là đánh lún luôn rồi. Cái dây kia là một phải để dây đánh lún, tức là nó là hai loại dây đánh lún. Nó là hai cái kiểu dây khác nhau cùng là đánh lún. Thế thì bây giờ mình bỏ cái dây dưới đi. Bỏ cái dây dài xung quanh. And then this is your rigid wire in the middle. This is, we're talking about the different systems, just Yes. I was telling it's because when it's severe can, not simple can, severe can. Đây là một cái trường hợp là cái severe can cũng như là một cái can mặc quảng cáo rất là nhiều nhá. Bây giờ anh thấy nhá, cái này ấy là cái không có đánh lún, anh nhìn cái hướng dây nó đi lên không? Thế thì khi mà nó mắc từ cái dây này nó nối vào đây thì có phải là nó sẽ tạo cái lực là đánh lún ép? Ngược lại ở phía bên này là cái dây này là nó làm chồi, tương nghĩa là nó kéo cái đầu này xuống. Thế nhưng mà ở đây vẫn có đánh lún, tại vì sao? Bởi vì F1 lớn hơn cái F2, cái F1 lớn hơn F2, cho nên là cái net force của nó vẫn là cái lực là đánh lún. Và ngoài ra thì do là hai cái lực này nó ngược chiều nhau như vậy, cho nên là nó làm cho cái mặt phẳng thắn này nó xoay rất hiệu quả, nó tạo ra một cái couple. Chứ còn cái mà dây này là nó cũng tạo ra lực đánh lún, nhưng nó chỉ ở một cái vị trí này là F1 này thôi này, nó chỉ có một cái F này thôi. Thì có nghĩa là bỏ cái F1 đi ra. Tất nhiên rồi, vâng, không bao giờ có hai. Yeah. Sorry, I just drove one on top of the other. I was a bit too quick in my head. Another question. If the can of occlusion is not limited in four incisors, it up to the 3 and 4. So we can be doing. The question is, in the case we have occlusion can, but not limited in front teeth. It lasts to the 4 and 3 and 4, and maybe the whole occlusion arch. Called surgery. It's a surgery case. Yes. No, sorry. If it's dental-alveolar, could happen. If the whole maxilla is canted, then nếu trong trường hợp mà nó bị canting của toàn bộ cái hàm trên thì cái lúc này chúng ta lại then you can use the teeth. Then you go there. Simple. Microimplant. Thì cái lúc này chúng ta làm rất đơn giản, đó là chúng ta không thể nào sử dụng là cái răng, tức là chúng ta không chỉ dựa trên răng, mà lúc này chúng phải cắm viên microimplant ở đây để chúng ta. It's going to make a big difference if you have a lateral open bite or no lateral open bite in terms of ease of correcting it. If you have a lateral open bite, you've got space to move teeth into. If there's no lateral open bite, you've got to correct one plane first and then try and bring the other, which is basically what. Thì tôi nói là nếu trong trường hợp mà chúng ta bỏ khỏi cái khớp cắn hở thì khi mà như họ thì nếu trong trường hợp như vậy thì chúng ta có một chỗ để cho răng nó mọc lên để nó điều chỉnh cái mặt phẳng thắn chéo. Nhưng nếu như trong trường hợp mà chúng ta mà không có thì chúng ta cần phải là xoay lại cái mặt phẳng thắn, xong tạo ra một cái khớp cắn hở ở bên, xong sau đó chúng ta lại làm trồi cái mặt phẳng thắn ở cái hàm răng đối diện. So in the case like he says, that becomes a much easier way is to use a TT bar with a microimplant, or the microimplant if he wants to intrude from molar all the way
then I put the micro implant. Usually, I put a micro implant between the 6 and the 5 on the lingual, and I drive the whole large part. Như vậy nếu trong trường hợp mà chúng ta mà bị ken mà lại cả cái hạt trên thì lúc này chúng ta sẽ phải cắm cái implant ở mặt trong cũng như ở mặt ngoài ở một bên và để chúng ta làm đúng ở một bên và đồng thời nó sang vào khoảng trắng. So that's why you cannot really just not use it. That's what I said. Micro implants are very good. Don't use them when you don't have to, but when you have to, you have to. Yeah. Okay? Như vậy thì thầy có nói là nếu như trong trường hợp mà chúng ta không cần thiết thì chúng ta không nên làm. Còn nếu như trong trường hợp mà nó cần thiết thì chúng ta sẽ phải làm. Okay, so in my office, what's the most common reason for a cant? In my office, what's the most common reason I come across a cant? Thầy đang nói là ở trong phòng khám của tôi thì cái lý do nào mà tôi thường là tôi phải xử lý cái mặt phẳng cắn chéo. Chúng ta có thể đưa ra một số các gợi ý. Một trong những cái nguyên nhân nào mà chúng ta thường gặp phải với lại cái mặt phẳng cắn chéo. Chúng ta cũng có thể là gặp ở trong cái trường hợp của chúng ta impacted canine. It's iatrogenic. Yes, iatrogenic adductor. I've created it myself by trying to bring down a tooth with poor mechanics, or it's an ankylosed tooth. That's the most common reason I come across. Như vậy thì một cái nguyên nhân mà chúng ta thấy rất thường gặp là cái mặt phẳng cắn chéo, đó là cái lỗi là khi mà cái răng ba nó bị bọc nó bị bọc kẹt ngay tiền đình, khi mà chúng ta cố gắng chúng ta kéo nó xuống và với cái cơ chế chúng ta không phù hợp thì nó sẽ gây ra cái mặt phẳng cắn chéo. Thì đấy là cái mà tôi cũng rất là thường gặp ở phòng khám của tôi và đấy là lỗi là do bác sĩ. We'll talk about piggyback tomorrow, I think. Yeah, piggyback tomorrow. Yeah. Thì ngày mai thì là sẽ nói về piggyback. Tomorrow we'll do that. So yeah, because the idea again is you have to look at the patient in 3 years space all the time. The intent is to Chính vì thế mà khi mà chúng ta xử lý bệnh nhân thì chúng ta phải đánh giá bệnh nhân theo cái sai lệch cấp cắn theo 3 chiều trong không gian. Just wanted to show you one way to do it. There are many ways. We'll run this lecture with Dr. K on the third day debate. We spend a lot of time, and then we will have some cases that you're going to present at the debate. I'll give you all the possibilities, and then you make the decision. Thầy nói là ngày thứ 3 và ngày thứ 4 thầy sẽ nói nhiều hơn về cái vertical, về deep bite, về open bite, và thầy rất mong muốn là nếu như chúng ta mà có các cái cây của chúng ta mà mang đến ý, thì nó sẽ còn đa dạng hơn nữa, thì thầy sẽ đưa ra các cái vấn đề chúng ta xử lý. So now tell me what's the fourth system? Let's assume just for discussion. Thì cái trường hợp này là đây là chúng ta giả sử là cái cây của chúng ta như thế này và chúng ta That's not really true, but let's assume for discussion that the low incisors is correct. Bây giờ giả sử rằng là cái trục răng cửa dưới là ok, là đã chuẩn rồi. So, what do you want to do? What's different between the left and the right system that you're going to use? Vậy thì cái sự khác nhau giữa bên phải và bên trái đó là gì? Sự khác nhau về cái hệ thống lực giữa bên phải và bên trái mà chúng ta mong muốn đó là gì? So always, that's the occlusogram, remember? Chúng ta nhớ là chúng ta luôn luôn bắt đầu bằng cái occlusogram. So what you need to do, I'm sorry, I couldn't find this stupid thing here. I'm going to change what I think to do is better. So this CR is very, it's a little more blue than it was actually. Let's try yellow. So, okay, let's try this one, green. Okay, yeah, I see it pretty well. So here it's going well. Oops, sorry. Can't do that with this thing. That's the problem. Okay? So, the axis of this tooth, is it correct or not? Thì chúng ta xem là cái trục của cái răng này là đã đúng hay là chưa? No. It's a little bit too much. Yeah. Okay? Thì cái này nó một chút, tức là nó hơi là ngả ra phía trước nhiều. So then the apex, this has to come up to here, and this has to probably come up to here. So there is a slight change of angulation, but really at the end of the day, you at the center resistance, you want a force like this, okay? Như vậy thì chúng ta thấy là cái mục tiêu của chúng ta là chúng ta muốn là lực là nó đi theo cái này đúng không ạ? So if you have just a force like this, what happens?
Nếu như mà chúng ta mà có cái lực mà như thế này thì cái chuyện gì nó sẽ xảy ra? Đây, nếu mà lực như thế này thì chuyện gì nó sẽ xảy ra? Yeah, pure translation. So the translation is that people already think translation is like this. K9, no. Translation is on the line of action. So right now I'm just lifting the tooth. It's not changing angulation. All the parts of the tooth move in the same direction, the same rate. It's translation. Như vậy nếu như khi mà chúng ta có một cái hướng lực mà nó đi như thế này thì lúc này răng sẽ hoàn toàn là tịnh tiến. Và tịnh tiến như này là nó chỉ có là nó thay đổi cái vị trí theo chiều dọc này thôi, chứ còn nó không thể nào mà nó dựng được thẳng cái trục răng. So then I'm going to put a little wire here, and I'm going to lift the tooth in the air. Nếu như trong trường hợp mà chúng ta gắn nút gạch ở đây và chúng ta có cái lực đánh lún ở đây, is that the right force system? Thì liệu là cái lực này nó đã đúng chưa? No. Why? What's missing? Nó bị sao ạ? So then you have to decompose the force. So okay, that's cool. Let's assume that here is the distance. Okay. So what this force is giving me is what? Okay. It's giving me a vertical force. Let's change the color. I can put orange maybe. I don't know. Yeah. Is that good? Yeah. Give me this. Okay. And what else does it give me? Nếu trong trường hợp mà chúng ta lại có cái lực theo hướng như này. So, and what's happening is now the tooth is going up and it's turning, right? But Thì lúc it's đấy not, chúng ta sẽ thấy cái gì xảy ra? remember what we said, we want it to turn the other way. So what do we have to do to help the system? Then that's what you have to think all the time. Okay? So this force isn't bad, it's still going to intrude the tooth a lot. But unfortunately, it will tip it the wrong way, even worse. So what else do you need to add? A simple way to do it. Còn nếu như khi mà chúng ta lại kéo dài, tức là nếu mà chúng ta tác động ở chỗ này thì chúng ta vẫn có cái lực đánh lún nhưng mà răng nó vẫn bị ngửa ra, vậy thì bây giờ chúng ta phải làm như thế nào? What happens if I add F2? Just a little bit of a distal force. Okay? So what's going to happen? Vậy thì lúc này chúng ta sẽ phải thêm một cái lực F2, cái lực F2 là cái lực nó nhỏ hơn để làm sao cho cái lực. So now this is what I'm getting, right? Đấy, tức là cái lúc này là cái tổng hợp lực của nó sẽ là cái theo hướng vàng. Is that good? That's pretty good. Thì cái này có tốt không ạ? Yeah, absolutely. Okay, so then all of a sudden they're just adding a tiny little force. I brought back this force that is giving you a ton of moment to a force that giving me pure translation. Is that enough? No, because I wanted also to have a bit of uprighting. So then I need to find a way to add. And then what I can do also is I can cheat, because that's when it happens that it was subtle. So let's assume now that I add a little bit more force. Như vậy thì sao cũng chưa được đúng không? Như vậy chúng ta phải thêm một cái lực theo chiều ngang này, cái lực F2 nó phải tăng lên để nó làm thay đổi cái hướng của cái tổng hợp lực. F2. Okay, and what's happening in the CR is now F1 is giving me this moment, and F2 is giving me this moment. Okay? But if I increase F2 just a little bit more, I will not have the perfect force system, but I may get the moment I want. So by playing sometimes with just the vertical and horizontal, you can get the perfect movement almost all the time. Như vậy thì chúng ta thấy chưa? Chúng ta chỉ cần là chúng ta thay đổi cái lực thành phần này thôi thì chúng ta sẽ có được một cái lực hoàn hảo. Ở bất kỳ lúc nào chúng ta cũng thể có được. So that's what you do. Clinically, we see this far too often where we put too much retractive force on the incisor, not enough intrusive force, and so our incisors retract, but we're doing. And I know every single one of you has seen that. Okay? Nhưng mà trong thực tế ở trên lâm sàng ấy thì thầy Nên Cây cũng thấy rằng là thường ấy là chúng ta không kiểm soát được cái lực ép, mà trên là chúng ta cái lực mà chúng ta kéo lôi cái răng cửa nó rất là lớn.
nó lớn hơn rất nhiều so với lực đánh lún, cho nên chủ yếu là chúng ta nhìn thấy răng làm sao nó bị ngả sang phía sau, nó bị quẩy. Yeah, the sorry, Maria. The problem this morning, I said with the straight hair, you tend to make open bite easily. With extraction and average mechanic, I would say, no insult to anyone in the room, you tend to close the bite. Chính vì thế And mà then you put curves B and you go you know. chính vì thế mà thầy mới nói rằng là với cái trường hợp mà khớp ấn hở ấy thì khi mà chúng ta làm với lại cái mà chúng ta quen thuộc ấy thì chúng ta thấy là rất là dễ. Nhưng mà với trường hợp mà nó đã khớp sâu rồi thì lúc đấy nó rất là phức tạp. Okay, so because naturally, like Dr. K says, if you put F2 pretty strong, first of all, if you put F2 pretty strong, in this situation, it will not upright fast enough. It will tend to retract and close the bite, and you're going to drive the molars forward. So you're losing both ways. Okay? Say that again. You're losing because the incisors lock, the upper incisor comes down and locks over the lower incisor. Yes, so it becomes. The wire is still active. Yes. The incisors can't move, so what has to move? The posterior. The posterior is pass too. Thế thì thầy mới nói là nếu trong trường hợp mà chúng ta mà không có xử lý được cái khớp cắn sâu mà cái lực F2 này nó vẫn rất là lớn ấy, thì là nó sẽ làm cho là cái răng cửa nó bị chặn ở phía trước, mà trong khi đó thì cái vẫn có cái lực nó kéo, chính vì thế mà nó làm cho các cái răng sau nó sẽ dịch chuyển thành phía gần. So when you do this kind of, because that's not complicated, the concept is usually for these patients favor F1, not F2. You can always pick up F2 after. Because F1 will open the bite, yes, it will bring the teeth forward a little bit, but you can always increase F2 later on. If you favor F2, the tooth is going to tip here, it's going to be super hard to, so don't let the bite close on you, please. It happens to me too, I try not to, but many times it happens. Như vậy thì thầy nói là để mà cho nó dễ dàng hơn trên lâm sàng, chúng ta nhớ là chúng ta tăng cái lực F1, chúng ta giảm cái lực F2 đi. Và cái điều này thì tôi cũng đã từng gặp ở phòng khám của tôi, và tức là trong các cái cây của tôi là tôi cũng đã gặp rồi. Chính vì thế mà khuyến cáo với chúng ta là chúng ta thà là cho nó hở một chút, xong rồi chúng ta kéo nó ra phía sau, còn hơn là nó lại bị đít vai, nó sẽ bị chặt khớp luôn. So now what's the difference between this one? Let's assume again we don't move the lower Đây, side. còn trường hợp này thì sao? Bây giờ chúng ta xem trường hợp